Dạ chào thầy, đây là video thứ 2 của bài midterm về tiếng Anh sang tiếng Việt. Okay, get started. Topic. Science fiction of Vietnam being a market economy. Sự quan trọng khi Việt Nam trở thành nền kinh tế thị trường. Vietnam will have newfound advantage in dealing with anti-dumping and anti-subsidy investigation by other countries if major investors like US and EU consider it a market economy. Again, Vietnam will have a newfound advantage in dealing with anti-dumping and anti-subsidy investigation by other countries if major investors like US and EU consider it a market economy. Việt Nam sẽ có lợi thế mới trong việc điều tra chống bán phá giá và trợ cấp của các nước khác nếu các nước nhập khẩu lớn như là Mỹ và các nước châu Âu coi đây là nền kinh tế thị trường. The need for recognition of Vietnam market economy status were also in joint statement between General Secretaries Nguyễn Phú Trọng and President Joe Biden on upgrading the two country relation to a comprehensive strategic partnership. One more time. The need for recognition of Vietnam market economy status were also in the joint statement between General Secretaries Nguyễn Phú Trọng and President Joe Biden on upgrading the two country relation to a comprehensive strategic partnership. Sự nhất thiết là phải thừa nhận quy chế kinh tế thị trường của Việt Nam cũng nằm trong tuyên bố của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Joe Biden về việc nâng cao quan hệ giữa hai nước trên tinh thần đối tác chiến lược toàn diện. The EU also sees Vietnam as a non-market economy. In 2015, while free trade agreement negotiations were underway, the EU delegation representative told the press that signing shouldn't be equated to recognizing Vietnam as a market economy. One more time. The EU will also see Vietnam as a non-market economy. In 2015, while free trade agreement negotiations were underway, the EU delegation representative told the press that the signing shouldn't be equated to recognizing Vietnam as a market economy. Việt Nam được châu Âu coi là nền kinh tế phi thị trường. Năm 2015, khi các cuộc đàm phán hiệp định thương mại diễn ra, thì đại diện của phái đoàn châu Âu nói với báo chí về việc ký kết hiệp định nhưng không đồng nghĩa với việc công nhận Việt Nam là nền kinh tế thị trường. A non-market economy is one where government has a monopoly or near monopolies on trade and the state
gas to set domestic prices. Again, a non-market economy is one where the government has a monopolies or new monopolies on trade and the state gas to set domestic prices. Nền kinh tế phi thị trường là nền kinh tế mà chính phủ độc quyền hoặc gần như là độc quyền về thương mại và nhà nước và có quyền ấn định giá cả trong nước. Or each country you have its own regulation to determine a non-market economy. One more time. Each country will have its own regulation to determine a non-market economy. Mỗi quốc gia sẽ có những quy định riêng để có thể xác định được nền kinh tế thị trường. Nguyễn Thị Thu Trang, Director of the Center for World Trade Organization and Integration, said that in the 2007 WTO accession document, Vietnam has to accept that imposter could regard it a non-market economy. One more time. Nguyễn Thị Thu Trang, Director of the Center for World Trade Organization and Integration, said that in the 2007 WTO accession document, Vietnam has to accept that importer could regard it a non-market economy. Giám đốc của Trung tâm Tổ chức Thương mại Thế giới và Hội nhập, bà Nguyễn Thị Thu Trang cho hay rằng là trong văn kiện gia nhập tổ chức vào năm 2007 của Việt Nam thì trong văn kiện gia nhập tổ chức vào năm 2007, Việt Nam phải chấp nhận việc các nhà nhập khẩu coi mình là nền kinh tế phi thị trường. There is also the fact that many times manufacturers in the additional country are competitor of Vietnamese importer, prompting them to present unfavorable data in their investigation. Chang added. There is also the fact that many times manufacturers in the additional countries are competitor of Vietnamese importer, prompting them to present unfavorable data in this investigation. Chang added. Bà Trang chia sẻ thêm là trên thực tế là nhiều các nhà sản xuất ở quốc gia khác là đối thủ cạnh tranh với Việt Nam, khiến họ đưa ra những dữ liệu bất lợi đối với Việt Nam trong các cuộc điều tra này. The possibility of removing a tax imposition is limited in turn. Again, the possibility of removing a tax imposition is limited in turn.
khả năng xóa bỏ việc áp đặt thuế lên hàng nhập khẩu cũng bị hạn chế theo. The U.S. also initiated the more trade defense investigation with Vietnam, mainly anti-dumping investigation with 25 out of 56 cases as of August in 20 and 23. One more time. The U.S. also initiated the more trade defense investigation with Vietnam, the mainly anti-dumping investigation with 25 out of 56 cases as of August in 20 and 23. Hoa Kỳ cũng bắt đầu các cuộc điều tra trong việc phòng vệ thương mại với Việt Nam, chủ yếu là điều tra về việc chống bán phá giá trên với chống bán phá giá với 25 trên 56 trường hợp tính đến tháng 8 năm 2023. So this is the end of the part 3. Thank you for listening. Thank you, Mr. Tong.